Vâng, xin chào tất cả mọi người. Rất vui được gặp lại tất cả mọi người trong video ngày hôm nay. Và hôm nay chúng ta sẽ đi từ Hòn Vạn Thượng Nối Dài ra đến khu Đại Phú Gia nha mọi người. Đấy thì sẽ bật camera lên để mọi người cùng ngắm cảnh với đi nha. Trong không khí Tết thì bây giờ ở Quy Nhơn đột nhiên có cảm giác thấy rồi đó mọi người. Dương lịch thì chỉ còn khoảng 20 ngày nữa thôi. Còn âm lịch thì chúng ta đang hơn 1 tháng nữa. Nói chung thì không khí Tết nó đã hiện hữu rồi. Quy Nhơn mùa mưa năm nay không có nhiều, chỉ có vài cơn mưa nhỏ thôi, vài đợt mưa nhỏ thôi. Vậy bây giờ thì thời tiết nắng đẹp trở lại và nó se lạnh như thế này, hệt như cái Tết chỉ thiếu hoa thôi. Chúng ta đã đi vào đường Nguyễn Tất Thành rồi nè mọi người. Cái đoạn sửa của Nguyễn Tất Thành này thì đã thấy là cũng khá là ổn rồi đó, nhưng mà chắc có lẽ là nó chưa đủ thành phần kỹ thuật nên nó chưa được thông xe mọi người. Các đơn vị thi công thì hiện tại thấy không còn làm nữa. Nhìn thì cái vách núi nó đã được vác đi khá là phẳng phiu rồi. Tuy nhiên là chắc sẽ được đưa vào hoạt động trước Tết. Đây chúng ta đang đến với ngã năm Đống Đa. Cho mọi người đi ở cái nút giao thông này thì cần phải chú ý nha. Từ Nguyễn Tất Thành vào Trần Hưng Đạo, rồi Trần Hưng Đạo chúng ta đi ra Đống Đa này, từ Võ Nguyên Giáp này thì ở cái khu vực này sẽ có container từ cầu vượt đi xuống, khá là bất chợt đó. Chúng ta hay quên nên rất là nguy hiểm, nên đi khu vực này mọi người nhớ lưu tâm nha. Để mọi người thấy hai bên đường không, cái vỉa hè của chúng ta đã được lát lại bằng đá hoa cương hết rồi, đá granite hết rồi, nên nhìn rất là đẹp luôn. Hai bên cầu hiện tại đang có rất là nhiều anh chị cô chú câu cá đấu á. Con cá đấu này mình không có cần mồi đâu mọi người, chỉ cần một cái chai và pha ít bột và xong rồi cá đấu nó chui vào trong cái chai đó, cắt nửa cái chai ra nó chui vào, nó không biết quay đầu ra nên là nó sẽ dính. Nên là câu rất là vui. Đợt trước thì có một video về câu cá đấu ở trên hồ sinh thái Đống Đa mọi người, nên nếu mọi người có thể ghé vào đó để tìm hiểu thêm về cái thú vui câu cá đấu mọi người. Thì hôm nay mình có công chuyện, mình cần ghé ra Đại Phú Gia, nên là mình sẽ bật camera đoạn này để chúng ta có thể chiêm ngưỡng cái sự thay đổi của hai bên con đường này nhé. Nắng đẹp thì đi dạo Quy Nhơn bao phê nha mọi người. Nên tuy nhiên thì khoảng thời gian chúng ta nên đi dạo tốt nhất là khoảng từ 8 giờ đến khoảng 10 giờ thôi. Sau nữa nắng nó sẽ bắt đầu gắt lên, nóng, hơi khó chịu. Hôm nay là trời nhiệt độ đã dịu dịu rồi nè. Giờ là gần 10 giờ sáng, tuy nhiên thì vẫn còn khá là mát. Mọi người thấy ra đường mọi người còn mặc áo khoác không? Đấy, cái áo khoác chống lạnh. Hôm nay nó se mọi người. Đấy, nãy giờ chúng ta đi thấy được qua 3 cái coi cầu rồi đó, của cái nhánh sông Hà Thanh. Đó. Người ta thường bảo để dễ hiểu là cầu Hà Thanh 1, Hà Thanh 2, Hà Thanh 3. Mà nếu chúng ta đi vòng qua đến quốc lộ 19 trên con đường đi qua khu tiểu chủ viện Làng Thông á, để vào tiểu chủ viện Làng Thông xong á, thì nó sẽ có cái Hà Thanh 7 luôn nha mọi người. Đấy, nên phải thấy cái hệ thống bụi sông Hà Thanh này nó chằng chịt và nó rắc rối như thế nào.
tuy rằng là cái con sông này nó không dài nha mọi người, nhưng mà cái hệ thống các nhánh sông của nó thì nó rất là chằng chịt luôn á. Nó đi qua khu Nhân Bình, Nhân Phú, Vũ Quy Nhơn, rồi Đa Ti Phước, khu Phước Lộc, Diêm Vân, Phước Thuận, ra rất là nhiều. Và nguyên cái khu vực mà chúng ta đang đi là khu Đại Phú Gia và An Phú Thịnh này là khu lấn đầm nha, hồi trước không có đâu, nó là khu đầm lầy, thì sau này được phát triển thành khu đô thị và đổ đất sang nền. Đấy. Nên ở Quy Nhơn người ta cũng hay có cái câu gọi đó là khu lấn đầm, nó mới ra. Ở đây cái khu vực này nó là một cái bộ mặt mới của Quy Nhơn. Tư liệu ở các cái khu vực này thì sẽ có các khu đô thị như là Đại Phú Gia này, An Phú Thịnh 1, 2, 3, rồi khu Chợ Gốc và Đại Phú Gia luôn. Thì sắp tới thì trên trục này nó còn ra thêm những khu đô thị của Bắc Đạt ở trên quốc lộ 19. Tại ngay thời điểm này bên trái thì chúng ta có Ecobay Thị Nại. Tuy nhiên thì cái dự án này treo cũng khá là lâu rồi và cũng điển hình cho các cái doanh nghiệp nợ thuế ở Quy Nhơn. Đang rất là hy vọng lại khu biệt thự Ecobay Thị Nại này nó lên thì nó nâng cái tầm khu vực này lên một cái bước mới. Tại vì khu vực này thì chuyên về nghỉ dưỡng, nên cũng rất là trông đợi rồi. Đây chúng ta đang tiến vào cái vòng xoay trước Đại Phú Gia. Đại Phú Gia thì chia làm hai khu, thì nói là khu trong cổng và khu ngoài cổng. Khu trong cổng thì nó bao gồm là biệt thự, đấy, biệt đơn lập và song lập. Còn ở ngoài thì là vẫn là phát triển về bất động sản, nhưng mà nó là những cái xây dựng thì nó không phải là kiểu nhà ở phố thông thường, không phải là biệt thự. Thấy ở đây thì camera chắc không lia hết được cả cái hai bên đoạn đường. Đó là trên cái quốc lộ 19 này bây giờ hiện tại hai bên mặt đường của cả An Phú Thịnh và Đại Phú Gia thì nó có hệ thống shop house lên rất là nhiều rồi đó mọi người. Ok, thì xin phép tạm dừng cái video về này ở đây và chúng ta sẽ tiếp tục đến với video tiếp theo nha. Đấy, thì dừng thì làm công việc một xí. Ok, cảm ơn tất cả mọi người nha. Vâng, xin chào tất cả mọi người và rất vui được đồng hành với tất cả mọi người để cập nhật tiến độ của khu Chợ Gốc nha. Đây thì chúng ta sẽ chạy dọc đường quốc lộ 19 để xem thử là khu Chợ Gốc hiện tại nó như thế nào rồi. Bên tay phải của chúng ta là khu Chợ Gốc nha mọi người. Cái chạy bên ngoài hôm nay là khu Chợ Gốc nó là tương đối hoàn thiện về mấy cái cảnh quan bên ngoài rồi nè. Bên trong thì đang xây dựng. Lát chúng ta quay đầu xe lại, chúng ta sẽ vào nha mọi người. Trong xây dựng rất là mạnh luôn. Đây là nút giao giữa quốc lộ 19 và đường Điện Biên Phủ. Bên này là Điện Biên Phủ nối dài, bên tay phải của chúng ta là sẽ Điện Biên Phủ nối dài nối thẳng ra quốc lộ TT639 nha mọi người, đường ven biển á. Và giờ chúng ta quay lại sẽ đi vào khu Chợ Gốc để xem thử là cái tiến độ xây dựng thôi ở bên đấy hiện tại như thế nào.
Ở bên trong thành phố thì chúng ta thấy được sự nhộn nhịp tấp nập của mua bán, còn ở ngoài này thì chúng ta thấy được sự năng động của xây dựng này. Trời, công trình đi lại xe cộ chạy quá trời quá đất luôn. Âm thanh xây dựng diễn ra cực kỳ là nhộn nhịp luôn. Đây là đường rẽ vào khu đô thị này nè, đó là cái ngã ba cũ, ngày xưa con đường cũ rồi, nó là rất là lâu đời rồi. Tuy nhiên thì nay khu đô thị này nó được xây dựng lên thì nó sẽ mang lại cái bộ mặt mới. Đây, quá trời xe cộ đi lại luôn. Bên đây là đang hoàn thiện cái khu làm dây điện nè, điện ngầm nè mọi người. Đường dây điện ngầm. Đó, các cái hệ thống shop house này, nhà phố này lót in chắc còn hơn 50% rồi. Đây, chỉ phần trang trí thêm và tô bên trong nữa là ok đó mọi người. Okay. Hôm nãy là lúc chúng ta đi bên ngoài đường nhìn vào, bây giờ chúng ta đã vào trực diện trong khu đô thị rồi này, mọi người sẽ thấy nó chi tiết hơn. Đây, khu vực này, ở trong này thì có nhiều lô đất đã được chủ đất xây dựng rồi nha mọi người, được bán lại cho chủ đất rồi. Du thuyền 6 kali mua mấy lô ở đây, ngay cả khu vực này rồi khu vực trong Đại Phú Gia cũng rất là nhiều căn này. Đấy. Khu vực này nhộn nhịp hẳn ra luôn. Ở đây chúng ta sẽ thấy được cái cây cầu của Điện Biên Phủ này. Khu vực này nha, hoàn thiện khá là nhiều rồi so với video trước mà thầy đã cập nhật không. Đặc biệt ở đây có mấy cái quảng trường bên sông, quảng trường mini rất là đẹp, nó tạo ra cái điểm nhấn riêng cho phải khu vực đô thị này. Đây thì sẽ có cái bến du thuyền, cái này mà kết hợp với bến du thuyền bên đường Đống Đa này, rồi bến du thuyền bên Đại Phú Gia nữa thì tạo thành một tuyến cũng khá là đẹp. Đây, mọi người thấy cái cây cầu này nè, nó sẽ là cây cầu của đường Điện Biên Phủ nối dài. Đây là những cái nhà của chủ để sở hữu rồi xây dựng, mặc dù hiện tại nó chưa ra sổ nhưng mà nó vẫn rất là hay, xin được giấy phép. Hoặc là thì còn phải cập nhật lại về pháp lý ở đây một tí, lâu quá rồi mình không có bán đất khu vực này nên mình không có nắm rõ pháp lý. Đợt trước là nó chưa có sổ, nhưng đợt này thì thấy xây dựng quá trời rồi, lát mình phải cập nhật lại tiến độ. Tuy nhiên chắc chắn thì nó sẽ ổn cả thôi, tại vì nó đã hình thành rồi mà. Tại những khu vực này chỉ có một vài công ty họ nhận họ bán thôi, còn mình hồi trước mình chỉ chuyên về căn hộ nên là pháp lý những khu vực này mình phải yếu một xí nha. Tuy nhiên thì nếu có khách hàng nào quan tâm thì mình vẫn có thể liên hệ được. Đây, ta quay lại khu Mặt Tiền, vẫn kết với khu Mặt Tiền ở đây, rất là đẹp và đồng bộ.
Khu chợ gốc này thì cách biệt với lại khu Đại Phú Gia ngoài cổng. Nó bằng một cái con đường này thôi, và sau này thì các cái dự án nhà ở xã hội này nó hoàn thiện nữa thì gần như là nó sẽ thông thương với nhau cả. Đây là khu dân cư cũ ở bên trong nha mọi người, nó khác biệt hoàn toàn thấy không? Chỉ có gọi là một bước chân nhưng mà nó khác biệt hoàn toàn ạ. Đối diện bên kia của chúng ta là An Phú Thịnh, mọi người thấy rồi. Đây chúng ta rẽ qua xem một đoạn của khu Đại Phú Gia bên này. Con đường này lâu lắm rồi chưa lót xong, tuy nhiên thì cũng đang được hoàn thiện nè. Đây, đây qua là khu Đại Phú Gia nha mọi người, nhưng ở đây vẫn bên, không phải là bên trong cổng như lúc ở bên kia đâu. Khu nhà phố, gần như cái chủ đầu tư của khu Đại Phú Gia và khu chợ gốc Phú Gia Riverside á, thì họ đã thầu cái khu vực này rất là tuyệt vời. Đây, hiện tại triều đang xuống, lòng sông trơ lên này mọi người, nhìn khá là đó, khô nước luôn, nhìn trơ hết luôn nè, dạo bộ trên tỉnh được luôn. Đây có mấy hút cát này, nó đang hút này. Ok, cảm ơn tất cả mọi người nha. Thì đây là cái video chúng ta cập nhật về chợ gốc và đi lanh quanh ở phần bên ngoài một xíu thôi. Đây là cái hệ thống máy hút cát này, tàu hút cát. Ok, xin chào và hẹn gặp lại nha. Vâng, xin chào tất cả mọi người, rất vui được đồng hành với tất cả mọi người trong video ngày hôm nay. Và trong khung hình của chúng ta đó là cái lòng sông Hà Thanh dọc theo cái khu đô thị Đại Phú Gia. Và hiện tại thì cái lòng sông này đang bị cạn nha, cái nhánh bên này, nên là chúng ta thấy được cả một cái vùng lòng sông nó trơ lên, nhìn khá là lạ mắt đối với những người thỉnh thoảng mới gặp như Thi. Đấy, và kia là những cái con tàu hút cát kìa, hay những cái phà nhỏ hút cát chứ cũng không được gọi là tàu nữa, 3-4 con luôn. Khu vực này thì bây thời điểm này bến du thuyền thì chỉ để ngắm thôi, không chạy được. Ok, và bây giờ chúng ta đi dạo khu Đại Phú Gia xem thử là khoảng 2 tháng gần đây rồi không ghé qua thì Đại Phú Gia hôm nay có gì mới lạ không nha mọi người. Đây thì trong khung hình chúng ta đó là dự án nhà ở xã hội, và bên kia là khu Phú Gia Riverside. Đấy. Còn bây giờ chúng ta đi lanh quanh để xem thử khu vực ở này thế nào rồi. Đây, tình hình là sắp Tết rồi, nếu mà xây dựng để trong năm thì nay bắt đầu xây dựng, cố gắng hoàn thiện rồi mọi người. Còn nếu mà không xây thì chắc để qua năm. Những công trình nhỏ thì kiên kỵ làm 2 năm, còn những công trình lớn thì chấp luôn mấy năm. Quan trọng là hoàn thiện hay không đó. Đó, đi ở không gian này mát mẻ, rộng rãi, an toàn, đẹp. Thì tại vì nó chưa hoàn thiện hết nên là cũng chưa nói là đẹp hay không. Nhiều khu vực nó cũng còn hơi nhếch nhác so với cái khu đô thị, nhưng mà so với lại trong thành phố hay các khu đô thị khác thì cũng là rất là ok rồi đó mọi người nha. Đúng là đi dạo ở này cảm giác an toàn và thư thái hẳn. Đấy, mình chỉ đi thôi chứ chưa ở.
thấy được cái cảm giác này rồi. Tuy nhiên thì phải nhắc đến một điểm là tại vì nó như vậy nên tối là nó sẽ hơi vắng. Thì có cái video buổi tối rồi đó mọi người, tối nó hơi vắng. Nên là nếu mà mọi người muốn tham khảo mua khu vực này thì cứ thoải mái vào kênh của Thi. Đây sẽ cập nhật và nó đầy đủ trong cả các cái thời điểm để mọi người có những cái lựa chọn nó hợp lý hơn. Còn tất nhiên là khu vực này tác động sản thì quá là tuyệt vời rồi, không chê được. Về tương lai cũng như là về cái nhu cầu sống, cái tức là cái bối cảnh sống ở đây ok. Đó, ta đi dọc xong là hết cái khu nhà phố rồi nha. Nếu muốn qua bên kia thì chúng ta sẽ ra khu bờ sông mà rẽ, hoặc là ra ngoài cổng mà rẽ chui vào luôn. Đây, ta rẽ phải hay rẽ trái thì đều có thể vào được khu đô thị này. Nhưng hồi trước chúng ta đi nhiều bên cái đường cổng rồi, thì hôm nay chúng ta đi ra khu dọc bờ sông mà tìm đường chui qua nha. Đi tham quan mà dùng từ chui nó buồn cười vậy. Đấy, đùa vậy thôi. Tại vì ở bên bờ sông ấy nó sẽ có một con đường để ta kết nối vào bên kia. Đây là cái quán cà phê gọi là lâu đời và khá là thành công ở đây nha. Tại ở đây còn bán dân nên là ít cái quán cà phê. Quán này thì lâu và rất là đông khách, tại vì vị thế của nó bên sông mát và thức uống thì cũng tương đối ok nha. Đây, cái con đường dọc bờ sông này, thì ra con đường này chúng ta kết nối qua được khu biệt thự của Đại Quốc Gia luôn nha. Ở cái đoạn phía trong thì lòng sông nó bị trơ lên, chứ còn ở khu vực này thì vẫn ổn nè, nước vẫn còn đầy, nó thuộc về đầm rồi. Khu vực này mát rượi luôn. Này, bến du thuyền 6 Cali. Đó. Gần như ở đây ngôi nhà nào của du thuyền 6 Cali thì cũng được để cái thương hiệu của họ hết. Chơi du thuyền thì quá là tuyệt rồi đúng không mọi người. Đang đi dọc đường bên sông nha. Nói chung để đi hết khu này chắc còn mất khoảng cả tiếng đồng hồ nha. Đi chậm chậm mà view cảnh như cụ thể. Tất nhiên nó đi trục đường chính thì sẽ nhanh thôi. Khá là đẹp, yên bình, vẫn giống như bên kia thôi. Đó, tại vì đẹp, an ninh. Tuy nhiên thì tối vắng này, đơn giản mà nhìn thấy cái bên bờ sông thì nó rất là yên bình này. Đó. Nhưng mà thấy các cái lái dừa nó nằm về chứng tỏ là ít người đi lại rồi. Khu vực này cách thành phố tầm khoảng 5 phút đi xe thôi. Nếu chúng ta đi ô tô rồi các kiểu hay xe máy rồi được. Để mùa nắng thì rất là đơn giản, giống như cái chặng đường mà video phía trước thì đã cập nhật lại tất cả mọi người. Tuy nhiên thì vào mùa mưa thì đi xe máy hơi cực tí nha mọi người, nó sẽ bị gió, cực kỳ gió luôn. Còn đi ô tô thì chấp tắt tần tật hết luôn. Khu vực này chủ yếu người ta đi ô tô nên cái khó khăn này nó cũng không phải gọi là gì quá lớn lao. Ở đây thì view được cái cầu Nhân Hội luôn, rất là đẹp, thơ mộng. Wow, đây nhìn ở đây ở mắt trần á thì thấy được rằng là ở đây sương khói mờ nhân ảnh này. Ai biết tình ai có đậm đà này, nhưng mà camera thì không biết cái chất lượng của nó ok như cái đôi mắt này không.
Phải thừa nhận rằng là đi như thế này nếu mà có cái camera tốt hơn thì nó sẽ tạo cho mọi người cái quan cảnh ok hơn. Tuy nhiên thì có gì xài nấy thôi mọi người ạ. Hôm nay thì vẫn dùng cái camera này thôi. Hy vọng rằng sẽ không làm tụt hứng tất cả mọi người nha. Tuyệt vời. Nắng lên là cái gì cũng đẹp, cái gì cũng tuyệt hết đó mọi người. Nãy giờ thì chúng ta đi được một vòng bộ Đại Phú Gia rồi nha. Nếu mà kinh nghiệm mà đi xem bất động sản, xem sale thì dẫn ngày nắng thì khu vực nào mà nó tung tắc đẹp cũng ok. Nếu đi ngày mưa thì cảm xúc giảm 50%, mà nếu ngày mưa mà vẫn giữ được khoảng 80% cái mong muốn sở hữu bất động sản thì hỗ trợ cái khu đó rất là tuyệt vời rồi. Ok, ta quay ra cổng và cũng sẽ là kết thúc video ở đây nha mọi người. Đây. Ta đi ra cổng luôn và đối diện của ta là khu An Phú Thịnh. Ok. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video nha, và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở video phía sau. Rất mong được nhận được những cái phản hồi cũng như là những lời góp ý, đồng thời là những like, comment của tất cả mọi người để giúp kênh phát triển hơn. Hẹn gặp lại tất cả mọi người nha. Vâng, xin chào tất cả mọi người, rất vui được đồng hành với tất cả mọi người trong video ngày hôm nay. Và như mọi khi chúng ta lại lang thang ở cái con phố ở thành phố Quy Nhơn để xem thử rằng là thành phố Quy Nhơn của chúng ta xuất hiện trong cái khung hình và cái góc nhìn của Thi nó có gì đẹp và mới hay không nha. Đấy. Thì hiện tại chúng ta đang đi đến một con đường song song với là quốc lộ 19 trong khu nhà phố Đại Phú Gia. Đấy. Rất là đẹp và mát. Thì dự kiến là chúng ta sẽ đi con đường này một tí thôi, tại các video trước của thì nó đã cập nhật về cái vùng đô thị Đại Phú Gia bên trong rồi. Bây giờ chúng ta mục tiêu tiếp theo là chúng ta sẽ đi qua khu đô thị An Phú Thịnh để xem thử rằng là khu vực bên đó vào lúc khoảng 10 giờ sáng thì cảnh sát nó như thế nào, tuyệt vời như thế nào và có đáng để chúng ta thưởng ngoạn không nha. Bên đấy thì hôm trước chúng ta có cập nhật một cái video về khu vực đình công của Vina2 Panorama yêu cầu được trả lương. Vậy thì hôm nay chúng ta xem thử ra bản hiệu bên đó còn hay không. Đấy. Xem thử rằng là chủ đầu tư để xử lý vấn đề này trước nha. Còn với đó thì chúng ta phải xem thử rằng là bên đó các cái hệ thống shop house login như thế nào rồi. Có một video thì đang dừng ở đoạn này, chắc có mọi người tiếc nuối lắm khi mà di chuyển từ thành phố đến khu vực này. Tuy nhiên thì bây giờ ta sẽ tiếp tục nha. Nếu mà đã ghé kênh của Thi thì mọi người muốn xem đâu, muốn ghé đâu thì hãy nhớ comment nha, để Thi cập nhật. Có thể là những cái dự án Thi không bán thì sẽ có những cái nhìn nó thực tế và chủ quan để mọi người đưa ra lựa chọn nha. Còn nếu mọi người mua bất động sản thì nhớ ủng hộ Thi nha. Đấy, có thể cái gì không biết thì Thi sẽ cập nhật nhanh. Tất nhiên thì giá tốt cho tất cả mọi người. Cho thuê phòng trọ ở khu này luôn á mọi người. Những cái shop house sang chảnh như thế này vẫn để là cho thuê phòng trọ đấy mọi người ạ. Bây giờ chúng ta trong cái xu thế hiện tại những cái bất động sản cho thuê và thương mại để shop house bán hàng, nếu mà không tự kinh doanh thì ngay cả trên cái thị trường thế giới họ đang cập nhật thì nó cũng đang gặp rất là nhiều vấn đề nha mọi người. Tại vì cái việc mà sản xuất và thương mại nó đang gặp cái khó khăn trong việc triển khai và thu lợi nhuận, nên dẫn đến là các cái bất động sản cho thuê nó về mức giá nó đang gây áp lực nhiều cho cái nhu cầu. Tại vì cho thuê thấp thì mất giá, cho thuê cao thì không ai thuê. Nó rất là nghiệt ngã ở khu vực này nha mọi người. Đấy nên mới nói là cái bất động sản cho thuê thương mại nó đang gặp cái vấn đề nha.
ngay cả quận 1 cũng vậy, quận 1 thành phố Hồ Chí Minh. Nên là cái bất động sản thương mại thì nó đang gặp vấn đề trong cái tình hình hiện tại, đặc biệt là những cái khu du lịch biển này, condotel này, căn hộ du lịch này. Trong luật bất động sản mới thì đang bỏ đi cái cụm từ là căn hộ du lịch rồi đó. Không biết là sắp tới như thế nào, vẫn chưa được thông qua, nhưng mà điều cơ bản thì nó đã được xử lý rồi, được nêu lên. Đây thì hôm nay chúng ta tới cái khu này thì rõ ràng là cái bản yêu cầu thanh toán lương đã được xử lý xong, và cái dự án thì khá là hoàn thiện rồi đó mọi người. Về cái cảnh quan bên ngoài chắc cũng bàn giao sớm thôi, trong năm sau. Hy vọng vậy. Đấy, khu này là B1 An Phú Thịnh nha mọi người. Cảnh quan rất là tuyệt. Nổi bật ở khu vực này thì ngoài các cái lô đất nền, những cái khu nhà phố, thì đó là cái trường đại học FPT, trường học đại gia. Tuy nhiên thì có một điểm so sánh là nếu mà chúng ta vẫn học FPT ở Quy Nhơn mà đang là cạnh tranh với cái FPT Sài Gòn, FPT Hồ Chí Minh thì như thế nào? Môi trường FPT là môi trường siêu cạnh tranh nha, tất cả là số liệu. Và nếu mà ngày xưa FPT mạnh về lập trình này, thì cũng dẫn lời của ông Hoàng Nam Tiến, một lãnh đạo cấp cao của FPT, thì mới nói rằng sắp tới đây thì cái ngành lập trình thì có khả năng bị thay thế bởi AI mà không sợ về chất lượng. Nên là nó cái khái niệm là sống chung với lũ, chúng ta sẽ phải hòa nhập vào với lại cả cái việc là sử dụng AI để trở thành cái công cụ của mình, vừa là công cụ để cạnh tranh, vừa công cụ tạo ra sản phẩm, và đồng thời chúng ta phải học từ AI để có được cái kiến thức chiến đấu với lại cái đối thủ khác. Nên nó có cái lẩu mắm mà bị chủ tịch này đưa ra nó cũng khá hay, nên là mọi người muốn tìm hiểu thì có thể là tìm hiểu thêm nha. Khu vực này hôm nay có nhiều quán lên khá là đẹp mọi người. Đúng là lâu lâu ta nên di chuyển nhiều để mở mang tầm mắt. Đây. Ok, chỉ cần đảo một vòng là mọi người cũng đã hình dung được rằng khu vực này như thế nào rồi nha. Cái khu vực này chốt lại là hiện tại cũng chưa có sổ nha mọi người. Mua ở xây dựng là vô tư mà không có sổ, chuyển nhượng vô tư luôn nha. Đấy, bao nhưng mà chưa có sổ, vậy thôi. Đối diện chúng ta đó là cái đô thị Ecolite Thị Nại, Ecobay Thị Nại mọi người. Đương nhiên đột nhiên mà để tự nhiên sao mà diễn đạt nó bị quên tức thời mọi người, dẫn đến là nó hơi ngập ngừng trong cái việc đọc tên. Đấy, và chúng ta quay trở lại thành phố nha mọi người. Đó, chắc có lẽ là cái lần video này thì sẽ post lên liên tục để mọi người có thể là không bị đứt quãng về các cái nhịp xem. Tuy nhiên thì mỗi video nó lại định hướng vào một cái khu đô thị, một cái sự thay đổi của cảnh quan khác nhau, thì sẽ note lại để mọi người có thể không bị nhầm lẫn và có thể tìm kiếm đúng được cái khu vực mình muốn xem nha. Thì chắc có lẽ kết thúc video này thì chúng ta sẽ ghé vào cái khu B2 dọc cái quốc lộ 19 này để xem thử cây cầu kết nối này nó đã hoàn thiện chưa, trước khi chúng ta có thể đi vào khu B2 bằng đường vào khu B1. Xin lỗi mọi người, khu B3. Bây giờ chúng ta sẽ rẽ vào chính diện khu vực này để xem thử là cái cầu này nó
hoàn thiện đến mức nào rồi. Hiện tại thì hôm trước chúng ta có một video ngắn 2 giây bị mọi người chửi quá trời, lót gì đâu ngắn như vậy, thì hiện nay ta cộng dồn vào đây để lót cho nó nhanh. Đó. Cây cầu này từ hôm trước đến nay có lẽ như nó cũng không hoàn thiện mấy. Đây là sau là vào khu B2 nha, ốc đảo B2 nha mọi người. Hiện tại nó cũng chưa hoàn thiện đó, nhưng mà khá là ok rồi. Đó. Và cái này hoàn thiện nối thẳng ở B2. Đó. Bây giờ hiện tại muốn vào thì ta đi khu B3, khu biệt thự B3 này vào nha. Ok, cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở video sau. Tên đến fan. Vâng, xin chào tất cả mọi người, rất vui được đồng hành với tất cả mọi người trong video ngày hôm nay. Vì hiện tại chúng ta đang xuất hiện trên một khu đất, sau này nó sẽ là khu V2 của An Phú Thịnh. Và hiện tại nó vẫn là V2 Phú Thịnh nhưng mà nó chỉ là khu đất trống thôi. Phía sau lưng Thi mới là khu ốc đảo bên trong. Đấy, và bây giờ chúng ta đang đi ra quốc lộ 19 nha. Và chúng ta sẽ ghi lại những cái hình ảnh trên cung đường này khi trở về thành phố. Hiện tại thì hơn 10 giờ sáng rồi, nắng rất đẹp cho thành phố Quy Nhơn. Trong thời điểm mà gọi là mùa mưa ở miền Trung này mà có được những ngày nắng như thế này thì rất là tuyệt vời. Hôm nay không biết tại sao cái nói năm nay luôn, cái thành phố Quy Nhơn của chúng ta nó rất là ít mưa, mưa vài đợt nhỏ nhỏ thôi, và chủ yếu là trời hơi mù thôi. Nên là thời tiết năm nay cũng là lạ so với các năm, nhưng nó cũng là điểm khá là mừng trong cái thời buổi mà kinh tế nó đang bị thu hẹp như thế này. Và những ngày nắng và cái không khí nó tuyệt vời như thế này, nó sẽ tạo cho cái không khí nó trở nên tươi sáng hơn một tí, và đang rất là trông đợi cái nền kinh tế chúng ta sẽ rực ánh nắng trong mùa đông như là thời tiết của thành phố Quy Nhơn này. Đấy, đây là cung đường chúng ta trở về thành phố Quy Nhơn ở cái khu ngoài rìa nha, gọi là khu ngoại ô, nhưng sau này chắc chắn sẽ trở thành khu trung tâm cả thôi. Khu vực này bây giờ chúng ta đi những ngày nắng như thế này không có gió ồn nhiều, nhưng mà mọi người lưu ý rằng là khi mùa mưa đi thì cẩn thận nha, gió hơi nhiều. Nếu mà chọn áo mưa thì nên chọn áo mưa bộ, nó hơi phức tạp khi mặc một tí nhưng mà an toàn khi đi. Đây, ở khu vực này nó có một điểm khá là vui là ở đây này, cái đoạn này hôm trước là nó rất là lộn xộn, đổ sa bằng rồi quá trời quá đất luôn, nhưng mà bây giờ thì nó được cải tạo thành công viên rồi, đẹp nha mọi người. Tuy là cái bờ kè nó vẫn chưa hoàn thiện hết, nhưng mà cái thay đổi này gọi là tích cực rồi. Đây là khu vực Hà Thanh 2, mọi người có thể thấy được trên cái cây cầu đi qua những đoạn này nhìn về thành phố thì bá chéo đùi chét luôn. Đây là vừa qua cầu Hà Thanh 2 xong, trước mặt chúng ta là đường Lê Thanh Nghị. Đấy, mọi người leo lên cầu thì đây là cái cầu vượt nha. Nó khi mà container nó đổ xuống cái ngã năm á thì nó khá là bất ngờ so với nhiều xe, nên là mọi người đi qua đây thì ta lưu ý. Khu vực này giao thông thì tương đối đông nè. Sorry. Đây là cái hình ảnh câu cá đấu này nha, mọi người tìm hiểu kỹ hơn thì tham khảo video ở trước đó trên câu cá đấu trên hồ Sinh Thái Đống Đa, mọi người hiểu được. Đây nha mọi người, bên tay phải của Thi này, ở bên tay trái của Thi này là cái đường xuống ngã năm khi mà qua cầu vượt, nó sẽ tương đối là nguy hiểm cho các cái xe lưu thông bên dưới khi mà container nó đổ vào đây. Như thói quen của Thi đi qua bên này thì cảm giác mình hơi bị quên đó mọi người, nó ở bên tay trái của mình, rất là đột ngột.
nên là mọi người đi cẩn thận. Dù bạn một mình len lỏi trên phố đông hay có bạn đồng hành, dù đó là người yêu hay là đối phương. Có một điểm lưu ý là khi chúng ta rẽ vào đường Nguyễn Tất Thành sẽ có cái đường ray này mùa mưa đi rất là nguy hiểm đó. Kiểu như hay bị trộm đó mọi người, nên là lưu ý nha. Khi di chuyển cả hai chiều đều phải lưu ý cái đường ray này. Thì dự kiến là cái đường ray này nó sẽ bị cắt luôn, không có vận hành nữa. Hiện tại cái đường ray này chủ yếu là để phục vụ cho từ chở hàng ghé vào ga Quy Nhơn, còn ga chở khách thì chúng ta phải lên Duy Trì, Tuy Phước nha, để mà đi. Nắng rất là đẹp luôn. Chắc có lẽ là chúng ta sẽ đi qua tới đường Nguyễn Thái Học luôn, kết thúc video trên đường đó để mọi người có thể là ngắm thành phố Quy Nhơn trong cái chặng đường này nha. Đấy, trong cái dự án mọi người đang thấy có một dự án vị trí không một Nguyễn Tất Thành rất là đẹp, Grand Center của Hưng Thịnh nha mọi người. Hôm nay thấy có các cái âm thanh ba đục trong đó rồi, họ đang vận hành, có nghĩa là đang hoàn thiện xây dựng lại. Tuy nhiên thấy có lẽ là nó cũng tương đối chậm chậm mọi người, không biết khi nào bàn giao đây, nó cũng chưa có kế hoạch cụ thể. Thời điểm bàn giao của nó là lót in qua rồi. Đó là nói chung nhìn về cái thời điểm bàn giao thì chúng ta cũng cần phải căn cứ vào cái thực tế, còn trên giấy tờ thì nó chỉ là một cái thời điểm tham khảo thôi nha. Và qua nhiều cái dự án và thời điểm này thì chắc có lẽ là nhiều người mua sẽ trở nên ngày càng thông minh và có cái đánh giá ngày càng chính xác hơn về các cái chủ đầu tư của bất động sản, dự án bất động sản. Chào mừng tất cả mọi người đến với lại con đường tấp nập bậc nhất Quy Nhơn hiện tại, con đường Nguyễn Thái Học. Con đường này là nó ở gần nhà thi nên ngày nào tôi cũng đi, nhưng mà rõ ràng cái thu nhập điểm là nó cực kỳ là sôi động nha mọi người, rất là đẹp nữa chứ. Không biết là lên hình như thế nào ta, nhìn lại tí nè. Ồ, cũng rất là đẹp đó. Hy vọng rằng là khi mà trích video ra thì nó cũng tuyệt vời như ánh mắt của Thi đang chiêm ngưỡng, và mọi người sẽ cảm thấy hài lòng về thành phố của chúng ta. Đó, 10 giờ rồi nhưng đường này xe cộ rất là tấp nập hơn mọi người thấy không? Nhớ như vậy em với em có nhiều pha hay, anh như núi cao biển. Để mà so sánh các con đường của thành phố Quy Nhơn ấy thì Nguyễn Thái Học ngang ngửa với các con phố du lịch hàng, con phố mua sắm, dịch vụ trên đường Phan Nguyễn Châu, đường Trần Hưng Đạo, đoạn từ ngã năm chạy xuống cho tới khoảng Phan Đình Phùng, Lê Hồng Phong. Con đường thành phố rất là sôi động. Xanh và khổ hai bà chân nữa nha, lọt trên đầu. Ok, đấy thì mọi người đã thấy được rằng là thành phố Quy Nhơn hiện tại là như thế nào rồi, và chúng ta sẽ hẹn gặp lại nhau ở video sau nha.